Khỉ quái vừa kêu, trăm sự liền đến. Đây chắc chắn là bộ phim của đạo diễn Vũ thảm sát kịch tính nhất. Bạn hoàn toàn không biết tai nạn và ngày mai ai sẽ đến trước. Mau tắt người bạn xui xẻo của bạn, cùng nhau trải nghiệm nhập vai. Câu chuyện bắt đầu, một cặp song sinh nam đang dùng bữa cùng bảo mẫu. Trong lúc đó, bảo mẫu và đầu bếp còn liếc mắt đầu bếp để khoe tài, liền vung tay một cái. Ai ngờ giây tiếp theo, một sợi dây chuyền mờ ảo liền xuất hiện trên cổ bảo mẫu. Lúc đầu mọi người nghĩ đây chỉ là một tai nạn bình thường, nhưng có một người đã trải qua là anh Vĩ biết. Cái chết của bảo mẫu chắc chắn có liên quan đến con khỉ đồ chơi đó. Một ngày trước, anh Vĩ và anh trai ở dưới đang dọn dẹp di vật của cha đã phát hiện ra một con khỉ đồ chơi kỳ quái. Tiểu phái tỏ ra rất thích thú, vặn dây cót sau lưng con khỉ. Nào ngờ, hành động này của cậu sẽ gây ra một thảm họa hủy diệt. Thấy cánh tay con khỉ lơ lửng giữa không trung, hai người còn tưởng đồ chơi bị hỏng, nhưng không ngờ từ khoảnh khắc này, con khỉ đồ chơi đã hoàn toàn tỉnh giấc. Do mẹ phải tăng ca, đã đặc biệt gọi bảo mẫu đưa hai đứa trẻ ra ngoài ăn. Vừa mở cửa xe, anh Vĩ kinh hãi phát hiện con khỉ đồ chơi đang ngồi ở hàng ghế sau. Cậu nghĩ đây là trò đùa của anh trai, vì vậy cũng không quá để tâm. Khi ba người đang vui vẻ dùng bữa, con khỉ đột nhiên xuất hiện ở ghế lái, bắt đầu chơi nhạc. Nghe thấy tiếng nhạc cổ điển lúc trầm lúc bổng đó, lòng anh Vĩ đầy bất an. Quả nhiên, tiếng nhạc vừa dừng thì bi kịch liền xảy ra. Hiện trường cũng lập tức trở nên hỗn loạn. Sau tang lễ của bảo mẫu, anh Vĩ cẩn thận đến trước mặt con khỉ để quan sát nó. Nghi ngờ cái chết của bảo mẫu không thể thoát khỏi liên quan đến con khỉ quái dị. Anh Vĩ gây ra tiếng động, đánh thức tiểu phái đang ngủ say bên cạnh. Cậu ta vốn thích chơi khăm, liền có một ý nghĩ xấu xa. Mày mê nó thật rồi hả? Không sao đâu. Mày có thể có nó, nhưng mày chỉ cần nói mày muốn cưới nó. Nói, tôi muốn làm bà khỉ ngốc, tôi muốn làm bà khỉ ngốc. Giờ nói, tôi muốn mút chuối của nó. Không, anh Vĩ, nói đi, nếu không tao sẽ ăn hết phần nhau thai còn lại. Sau uy hiếp của tiểu phái, anh Vĩ đành phải ngoan ngoãn làm theo. Trò đùa này vẫn chưa kết thúc ở đó. Ngày hôm sau, cả trường đều biết anh Vĩ thích con khỉ. Tiểu phái còn dẫn đầu mang chuối đến, khiến cậu bẽ mặt trước mặt các bạn học. Tức giận, anh Vĩ trở về nhà, trút hết mọi oán giận lên con khỉ. Tao ước gì mày chết đi. Nghĩ đến đây, anh Vĩ lại vặn dây cót của con khỉ. Con khỉ được khởi động lại, liền lộ ra nụ cười gian ác. Tiếp đó, nó giơ dùi trống lên, sẵn sàng tấn công. Lâu sau, con khỉ bắt đầu chơi nhạc. Cùng lúc đó, tiểu soái cũng trở về nhà. Cậu phát hiện ra người mẹ hôm nay dường như có chút không ổn. Nghe thấy tiếng hét của tiểu soái từ trên lầu, anh Vĩ lúc này mới nhận ra đối tượng săn mồi của con khỉ này đều là ngẫu nhiên. Sau khi chẩn đoán, xác nhận mẹ chết vì một loại phình động mạch hiếm gặp, và tỷ lệ mắc bệnh này chỉ có ngày mồng 1 tháng 10. Anh Vĩ trong lòng biết rõ cái chết của mẹ chính là do mình gây ra. Cậu cảm thấy món đồ chơi này quá rùng rợn. Vì vậy, sau khi tiểu soái ngủ đến lúc dậy, chuẩn bị để con khỉ này biến mất hoàn toàn. Nhưng kỳ lạ là, một nhát dao chém xuống, trong đồ chơi lại có máu chảy ra. Anh Vĩ không nghĩ nhiều về điều này, cậu tiếp tục dùng dao chém mạnh. Sau khi đóng gói tất cả các mảnh vỡ và ném vào thùng rác, hai anh em theo dì của họ chuyển đến bang bên, bắt đầu một cuộc sống mới. Tưởng rằng mọi chuyện đã kết thúc, nhưng hôm nay khi tiểu soái đang xem tivi, cậu luôn cảm thấy có đôi mắt đang nhìn mình. Tiểu soái lấy hết can đảm, cẩn thận tiến lên kiểm tra. Nào ngờ trong bóng tối hiện ra một bóng dáng quen thuộc. Sao mày lại mang nó theo? Không mang, tao đã chặt nó ra rồi, trông không giống bị chặt chút nào. Tao nói cho mày biết, anh Vĩ, nó là một con khỉ xấu xa, một con khỉ ma thuật giết người. Để chứng minh con khỉ này độc ác đến mức nào, tiểu phái lại một lần nữa vặn dây cót. Lần này, người trúng chiêu chính là dượng của họ. Khi dượng đang cắm trại ngoài trời, hàng chục con ngựa phi qua người ông, trực tiếp bị dẫm nát thành bùn. Cái chết của dượng cuối cùng cũng khiến hai anh em nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề và cùng nhau đóng gói con khỉ ném vào một cái giếng cạn. Quả nhiên trong 25 năm sau đó, không có chuyện gì kỳ lạ xảy ra, nhưng sự yên tĩnh này nhanh chóng bị phá vỡ. Nửa đêm, người dì đang ngủ say, đột nhiên bị một tiếng nhạc làm thức giấc. Bà vội lấy xuống lầu kiểm tra, chỉ thấy cửa nhà vẫn mở bình thường, nhưng dì nhìn quanh một vòng, lại không phát hiện ra điều gì bất thường. Khi bà chuẩn bị lên lầu ngủ tiếp, tai nạn đã xảy ra. Dì vô tình rơi vào đống lưỡi câu. May mắn là chỉ bị thương ngoài da. Sau khi rút lưỡi câu trên mặt ra, bà ngửi thấy một mùi khả nghi. Dì nghĩ là rò rỉ khí gaxi nên đến bếp để kiểm tra. Nhưng đột nhiên,
Trong cơn hoảng loạn, dì chạy ra khỏi nhà là dẫm phải một cái bình hoa. Bà bất chấp mọi thứ tiếp tục lao về phía trước, nào ngờ lại bị một tấm ván gỗ đâm xuyên qua đầu. Lúc này, anh Vĩ đã trưởng thành, nhưng anh lại sống không được như ý. Không chỉ không có một công việc tử tế, vợ còn ly hôn với anh. Người con trai thiếu giao tiếp lâu ngày càng xa lạ với anh. Anh Vĩ vốn định cùng con trai Peter thực hiện một chuyến du lịch đường dài, nhưng đêm trước khi khởi hành, có một bàn tay lông lá trong lúc anh Vĩ ngủ say nhấc bổng anh lên, ném vào một cái giếng cạn không đáy. Khi anh Vĩ tỉnh lại, con khỉ trước mắt đang giơ dao tấn công anh. Anh Vĩ sợ hãi, nhưng may mắn đây chỉ là một cơn ác cảm thấy toàn thân nóng ran khó chịu. Anh ngẩng đầu lên nhìn, máy lạnh đã bị ai đó chỉnh lên nhiệt độ cao nhất. Anh điều chỉnh lại nhiệt độ rồi chuẩn bị ngủ tiếp. Tuy nhiên, điện thoại lại reo lên lúc này. Chào đồ ngu. Đầu dây bên kia là Tiểu Soái đã nhiều năm không liên lạc. Tiểu Soái báo cho anh Vĩ tin dì đã mất và bảo anh quay về điều tra cái chết của dì có liên quan đến con khỉ đáng sợ đó không. Anh Vĩ lấy lý do phải đi du lịch cùng con trai, từ chối yêu cầu của Tiểu Soái. Nhưng đầu dây bên kia đã cúp máy. Khi anh Vĩ đang tức giận, dàn nóng điều hòa trên mái nhà đột nhiên gặp sự cố, rơi ngay trước mặt anh. Dòng điện cao thế mạnh mẽ truyền qua dòng nước trên mặt đất, truyền thẳng vào hồ bơi. Và lúc này, đối diện vừa có một cô gái chuẩn bị nhảy xuống nước. Này! Cái chết thảm của cô gái lạ mặt khiến anh Vĩ nhận ra con khỉ quái dị đó có thể đã thực sự quay trở lại. Anh lập tức đánh thức con trai, lái xe suốt đêm đến nhà dì. Nhưng khi thấy tấm biển cửa dính đầy máu, anh Vĩ liền hối hận. Tuy nhiên, điều đáng sợ hơn là theo lời của người môi giới, một tuần gần đây, thảm kịch tương tự vẫn tiếp tục xảy ra. Đầu tiên là dì của anh bị lửa tam muội đốt đầu. Tiếp đó, hàng xóm lại bị máy cắt cỏ giết nhầm. Có người khi đang pha cà phê, vô tình bị hơi nước làm bỏng chết. Còn bây giờ, mỗi ngày có ít nhất một người dân địa phương đột nhiên chết đi. Anh Vĩ nghe xong cảm thấy da đầu tê dại. Lần này anh gần như có thể chắc chắn là con khỉ quái dị đó đứng sau giở trò. Để chứng minh ngôi nhà đã được dọn dẹp sạch sẽ, người môi giới dẫn anh Vĩ đi tham quan khắp nơi. Nhưng khi đến phòng chứa đồ, cửa phòng lại không thể mở được. Ồ, lạ thật, tôi không nhớ là đã khóa cửa này. Người môi giới lấy ra một chùm chìa khóa lớn. Cái một. Anh Vĩ dự cảm không lành, định lên ngăn cản, nhưng đã quá muộn. Cửa phòng vừa được mở, một khẩu súng săn đã lên đạn liền đổ xuống, bắn nát đầu người môi giới ngay tại chỗ. Sau khi nhận được tin báo, cảnh sát nhanh chóng đến hiện trường. Do khi xảy ra tai nạn chỉ có một mình anh Vĩ ở hiện trường, vì vậy anh bị yêu cầu không được rời khỏi thị trấn. Bất đắc dĩ, hai cha con đành tìm một nhà nghỉ ông Tô để ở tạm. Đêm đó, điện thoại trong phòng liền reo lên. Đối mặt với câu hỏi của Tiểu Soái, báo cáo thành thật những gì mình phát hiện. Anh không thấy bóng dáng con khỉ ở nhà gì. Nhưng không lâu trước đó, người môi giới đã tổ chức một cuộc đấu giá, có thể con khỉ đã bị người khác mua đi. Tiểu Soái nghe xong rất bình tĩnh, anh ta bảo anh Vĩ chờ tín hiệu của mình. Lúc này, anh Vĩ đột nhiên nhận ra, làm sao Tiểu Soái biết mình đang ở đây? Lẽ nào anh ta cũng ở gần đây? Tiểu Soái, mày đang ở đâu? Tiểu Soái, mày đang sống trong thị trấn nào? Bị cúp máy một cách tàn nhẫn. Anh Vĩ biết mình đã đoán đúng. Anh vội lật danh bạ điện thoại ra bắt đầu tìm kiếm. Mặc dù không tìm ra số điện thoại của Tiểu Soái, nhưng anh lại thấy một cái tên kỳ lạ khác. Bà Khỉ. Anh Vĩ sau khi gọi điện cho bà Khỉ, đầu dây bên kia quả nhiên là giọng của Tiểu Soái. Tôi rất vui được báo cáo rằng hành trình tìm kiếm con khỉ đồ chơi yêu quý của tôi đã kết thúc. Cảm ơn bạn đã gọi và hãy giữ an toàn nhé. Những lời của Tiểu Soái khiến anh Vĩ cảm thấy vô cùng sợ hãi. Hóa ra con khỉ luôn ở trong tay anh ta, và những vụ án mạng xảy ra trong thời gian này chắc chắn đều do tay Tiểu Soái làm ra. Sau khi dựng mất, Tiểu Soái nhận ra chính anh Vĩ đã vặn dây cót gây hại. Chết mẹ! Vì vậy, trong lòng cậu đã nảy ra một kế hoạch táo bạo. Cậu phối hợp với anh Vĩ ném con khỉ vào giếng cạn. Nhưng ngày hôm sau cậu đã quay lại tìm kiếm. Nhưng dưới đáy giếng ngoài một cái dây cót già, cơ bản không có gì cả. Trong 25 năm qua, Tiểu Soái vẫn luôn tìm kiếm tung tích của con khỉ. Công sức không phụ lòng người. Có một gã tóc xoăn ở chợ đồ cũ đã phát hiện ra con khỉ đó và bán nó với giá cao cho Tiểu Soái. Anh ta lần này đến lần khác vặn dây cót, muốn để con khỉ quái dị giết anh Vĩ. Nhưng dù đã chết nhiều người như vậy, anh Vĩ vẫn bình an vô sự. Tiểu Soái đoán là do khoảng cách quá xa nên không thể nhắm chính xác. Vì vậy anh ta liền tìm cách đưa anh Vĩ quay trở lại. Cùng với việc dây cót được vặn lại, lời nguyền của khỉ quái ứng nghiệm lên người nữ môi giới. Sau khi biết sự thật, anh Vĩ tức giận gọi điện cho Tiểu Soái, hy vọng anh ta đừng vặn dây cót giết người vô tội nữa. Về việc này, Tiểu Soái đã đưa ra một điều kiện trao đổi, đó là để con trai của anh Vĩ vặn một lần. Dù sao thì con khỉ quái dị cũng bắt đầu lựa chọn đối tượng tấn công. Anh Vĩ đương nhiên không để con trai mình dính vào vũng nước đục này. Anh liên lạc với vợ cũ để đón con đi. Nhưng đúng lúc này ngoài cửa đột nhiên có tiếng gõ. Anh Vĩ thấy người đến là cảnh sát, mở cửa không chút đề phòng. Nào ngờ đối phương vừa vào cửa đã giơ súng lên. Hóa ra anh ta chính là gã tóc xoăn đã tìm thấy con khỉ trước đó, khi bán con khỉ cho Tiểu Soái. Trong thị trấn liên tiếp xảy ra các vụ án, điều này khiến gã tóc xoăn nhạy bén nhận ra con
khỉ đó tuyệt đối không đơn giản. Gã tóc xoăn tìm tiểu soái muốn tăng giá tạm thời, nhưng tiểu soái hoàn toàn không để ý. Sau khi gã tóc xoăn dò hỏi khắp nơi thì biết được anh Vĩ là anh trai của tiểu soái. Vì vậy, anh ta đã nhắm vào anh Vĩ. Tuy nhiên, gã tóc xoăn không ngờ rằng anh Vĩ và tiểu soái từ nhỏ đã không hợp nhau. Nhà anh trai mày ở đâu? Đừng giả vờ không biết chúng ta ở đâu. Tôi không biết. Được rồi, chúng ta xa lạ. Tên tóc xoăn không quan tâm đến những điều này. Chui qua lỗ chó ở sân sau vào nhà, lấy trộm con khỉ đồ chơi ra. Trước sự uy hiếp của gã tóc xoăn phải ngoan ngoãn làm theo. Nhưng cậu không ngờ, người chú chưa từng gặp mặt này lại đặt nhiều bẫy chết người như vậy trong nhà. Sau khi vào phòng thành công, Peter nhìn thấy tiểu soái đang đứng trên cao nói chuyện một mình với con khỉ. Peter chủ động đến tận cửa. Anh ta lấy lý do con khỉ đồ chơi bị hỏng, nhờ cháu trai giúp vặn dây cót xem sao. Peter không biết sự thật đằng sau, dễ dàng rơi vào bẫy của tiểu soái. Sau khi cậu vặn dây cót, con khỉ liền lộ ra nụ cười gian ác và chơi nhạc ngay tại chỗ. Cùng lúc đó, anh Vĩ và gã tóc xoăn đang đợi bên ngoài phát hiện xe có một tổ ong bắp cày sắp rơi. Vốn dĩ chỉ cần hai người ngoan ngoãn ở trong xe có thể thoát nạn. Tuy nhiên, gã tóc xoăn lại vô tình bắn nhầm. Mặc dù không gây ra thương vong nào, nhưng phát súng này đã xuyên qua cửa sổ xe, bắn thủng tổ ong bắp cày đó. Trong nháy mắt, ong bắp cày liền liên tục tràn vào. Dưới ánh mắt kinh hãi của anh Vĩ, hàng ngàn con ong bắp cày sống sờ sờ gặm nhấm nội tạng của gã tóc xoăn, cả người trong nháy mắt biến thành một vũng bùn. Anh Vĩ thấy vậy, vội lao vào nhà muốn đưa Peter đi. Tiểu soái nhận ra kế hoạch lại thất bại, liền trở nên điên cuồng. Anh ta muốn bẻ gãy cánh tay của con khỉ để nó giết thêm một người nữa. Nào ngờ con khỉ được làm quá chắc chắn. Tiểu soái dù dùng hết sức bình sinh, con khỉ vẫn không hề nhúc nhích. Thậm chí đến cuối cùng, nó còn quay lại quăng tiểu soái sang một bên. Tiếp đó, con khỉ nhanh chóng gõ dùi trống, chơi một bàn hòa trận khúc và qua đó thể hiện sự tức giận của mình với tiểu soái. Sau khi tiếng trống dừng lại, các vị không có biểu hiện bất thường nào, nhưng bên ngoài lại vang lên những tiếng nổ liên tiếp. Tiểu soái trèo ra cửa sổ nhìn, thế giới bên ngoài đã trở nên hỗn loạn khi con khỉ lại giáng dùi xuống, trần nhà sập xuống. Mỗi lần nó gõ, sẽ có một người chết thảm trước mắt tiểu soái. Lúc này con khỉ giống như một cỗ máy giết người vô tình. Nó và tiểu soái không ngừng vặn dây cót trước đó, hoàn toàn giống nhau. Khi anh Vĩ đến nơi, dùi trống của con khỉ vẫn chưa rơi xuống. Giận chất vấn tiểu soái tại sao lại làm như vậy. Đến nước này, tiểu soái cuối cùng cũng nói ra sự thật. Vì mày đã giết mẹ tao. Anh Vĩ lúc này mới nhận ra bao nhiêu năm qua, tiểu soái vẫn luôn chìm đắm trong nỗi đau mất mẹ mà không thể thoát ra. Nhưng ai rồi cũng phải chết. Có lẽ một số cái chết chỉ tình cờ xảy ra vào thời điểm đó. Mèo con, tôi xin lỗi, Bin, nhưng tôi đoán bây giờ tôi phải đi. Dưới sự khuyên nhủ tha thiết của anh Vĩ, tiểu soái cuối cùng cũng cởi bỏ được, nhưng cậu vừa gượng dậy, dùi trống của con khỉ quái dị lại rơi xuống. Điều này khiến bẫy trong nhà đột nhiên được kích hoạt, ném thẳng đầu tiểu soái vào tường. Sau khi mọi chuyện lắng xuống, anh Vĩ đưa con trai lên đường trở lại. Nhưng khung cảnh địa ngục xung quanh khiến hai người mất hết hứng thú. Khi chờ đèn đỏ, anh Vĩ nhìn thấy một ông lão cưỡi ngựa trắng. Ông ta như một thần chết trong đêm tối, tuần tra qua lại trong thị trấn. Điều này khiến anh Vĩ đột nhiên lóe lên một ý nghĩ, nếu cái chết là không thể tránh khỏi, vậy tại sao không bắt đầu tận hưởng cuộc sống ngay từ bây giờ? Được rồi, video này đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại kỳ sau.